Trong chiếc hộp này có một đôi giày có trị giá lên đến 2.000 đô của Louis Vuitton. Rất là rít anh em ạ. Chiếc hộp này cũng khá là lâu rồi. Một đôi giày, một chiếc phong bì có chữ Louis Vuitton màu vàng. Và đương nhiên bên trong là bill mua giày. Nhưng mình sẽ không thể show cái bill này cho các bạn xem được. Một đôi Derby Goodyear Double Sole đến từ nhà Louis Vuitton. Khi mà các bạn nghĩ đến Louis Vuitton, các bạn sẽ nghĩ đến những đôi giày thời trang, hàng hiệu, flashy, bóng, đẹp hoặc nhiều họa tiết. Nhưng đây lại là một thế giới hoàn toàn khác đối với những người chơi Louis Vuitton bình thường. Tại sao nó lại là một thế giới hoàn toàn khác? Một đôi giày Goodyear với một cái bộ đế cực kỳ dày. Và các bạn sẽ rất ít khi nhìn thấy cái dòng chữ Goodyear này ở dưới đế những đôi giày Louis Vuitton. Và những cái đường chỉ này các bạn nhìn thấy ở bên cạnh mép giày là những đường chỉ thật. Và nó sẽ đi từ phía dưới của đế giày, nằm ở dưới lớp da này. Sau đó lại xuyên lên phía trên này. Và nó là đường chỉ thật. Còn lại đại đa số những đôi giày Louis Vuitton mà các bạn có thể mua tại Việt Nam thì nó là những đường chỉ trên này là những đường chỉ giả, trang trí mà thôi. Và đây là một đôi giày Goodyear. Vì vậy cái trọng lượng của nó cũng rất là nặng. Không nhầm thì đôi giày này sẽ có cái trọng lượng rơi vào tầm khoảng 1.300 gram, khoảng 1 cân 3 đến 1 cân 4 gì đó. Nó rất là nặng luôn. Các bạn có nghe thấy không? Nó rất là nặng. Đúng chất của một đôi giày Tây, đó là Goodyear, đế da và làm kiểu formal derby, apron và reverse stick, split toe. Reverse stick là gì? Chính là những cái phần chỉ được khâu ở mặt trong của cái phần mũi giày này. Đó. Và nó sẽ tạo ra cái đường gân chia cái phần mũi ra, split toe. Nhưng mà chúng ta sẽ không nhìn thấy đường chỉ ở bên ngoài. Da nguyên liệu của cái đôi giày này cũng là một cái loại da B rất là chất lượng. Và những cái đôi giày này thì rất là mềm phần mặt da trên. Đến phần mặt da lót, các bạn cũng sẽ thấy những cái lót ở đây thì các bạn sẽ có những cái đường chỉ khâu bên trong này rất là nét. Và phần da lót ở trong này cũng là những cái da lót mình cảm giác là chất lượng hơn rất là nhiều với những cái đôi giày bình thường. Kể cả những phần bên cạnh này, những cái phần da lót ở đây cũng rất là mềm mịn. Chưa kể cái phần thành giày này, các bạn sẽ được độn một cái lớp xốp mỏng. Thì khi chúng ta đi thì nó sẽ bám vào chân, nó cho cái cảm giác thoải mái hơn rất nhiều so với những đôi giày bình thường. Và ở sâu phía bên trong này các bạn sẽ nhìn thấy có một cái lớp lót gọi là insole, đế da insole. Các bạn sẽ không nhìn thấy đường chỉ nào ở trên cái lớp insole này. Đây chính là biểu hiện của một lớp đế Goodyear đắt tiền. Và trên đó sẽ có một vài những cái lỗ đinh. Đó, một vài những cái lỗ đinh. Ví dụ như 2 cái lỗ ở giữa cái lòng giày này. Thì đây chính là những cái lỗ đinh mà khi người ta gò giày người ta sẽ phải đóng lên. Thì đặc điểm nhận dạng của những đôi Goodyear là trong lòng giày sẽ không có đường chỉ. Cái đường này gọi là đường chỉ khâu của lót thôi nhé. Còn ở phía mũi giày chúng ta sẽ không thấy nhìn thấy đường chỉ. Và nó sẽ chỉ là những cái lỗ đinh mà thôi. Đó. Gót có cái độ dày khoảng 3 đến 4 phân. Nó rất là cao hơn so với những cái đôi giày bình thường. Nhưng nó sẽ phù hợp với những người mà có cái dáng người cao. Ví dụ như khoảng từ 1m75 trở lên mà đi những đôi giày này thì thực sự là rất đẹp. Mọi thứ hoàn thiện đến tỷ lệ, đến màu sắc, đến chất lượng da của nhà Louis Vuitton thì không thể chê vào đâu được. Mặc dù trên thị trường chúng ta vẫn nhìn thấy những đôi giày kém chất lượng mà có cái độ hoàn thiện nó không cao. Nhưng bạn đã sờ đến cái dòng line khoảng đâu đó khoảng 2.000 đô như này thì mình nghĩ rằng nó rất là đáng giá tiền. Đây là một đôi giày nhà Louis Vuitton nhưng các bạn sẽ gần như không nhìn thấy bất cứ một cái dấu hiệu nào của nhà Louis Vuitton cho đến khi bạn nhìn vào trong lót của đôi giày này, hoặc bạn phải lật cái phần đế của đôi giày lên thì các bạn mới nhìn thấy một dòng chữ Louis Vuitton vàng.
mình nghĩ rằng trải nghiệm những đôi giày này thì thực sự là bạn phải ở một cái tầm nào đó rồi bạn mới có thể trải nghiệm được những đôi giày rất nặng và rất chắc như này. Vậy chăm sóc những đôi giày này có gì đặc biệt hơn không? Thực sự thì những đôi giày này các bạn sẽ phải tốn nhiều nguyên liệu hơn, nhiều phụ kiện hơn để chăm sóc nó, bởi vì nó là một đôi giày rất đặc biệt. Vậy nên chúng ta cũng nên đưa cho nó những cái sự chăm sóc tốt nhất. Và điều đầu tiên mà mình khuyên các bạn sau khi mua giày đó là không phải là mua xi nhá, mà đó là trang bị ngay cho đôi giày của mình một đôi sushi. Ví dụ như đôi giày này, nếu các bạn không đút sushi thì bắt đầu những cái nếp nhăn đã hình thành ở trên phần vam giày này nó sẽ càng ngày càng sâu. Đây các bạn nhìn này, một cái phần nhăn ở đây, nó bắt đầu nhỏ có những cái phần gãy ở đây. Đây là một đôi giày được đi khá là ít, thế nên là nó chưa có cái độ nhăn sâu. Và để đút được sushi vào giày thì chúng ta nên làm một cái việc, đó là chúng ta sẽ tháo bỏ dây ra để khi chúng ta đút sushi nó sẽ được dễ dàng hơn. Sau khi mà chúng ta đã có sushi phù hợp với cả đôi giày của mình rồi thì cái món đồ thứ hai mà các bạn nên có đó là một cái bàn chải để chúng ta có thể phủi bụi hàng ngày. Đây là một chiếc bàn chải lông đuôi ngựa cao cấp. Chúng ta sẽ đánh bỏ những cái bụi đấy đi ra khỏi cái đôi giày của mình. Và sau đó thì với những đôi giày mới thì mình luôn khuyên mọi người rằng chúng ta nên sử dụng những cái loại dưỡng da tốt nhất cho cái dòng da đó. Thì ví dụ như đây là một đôi giày da có vẻ hơi thuộc thảo mộc một chút thì chúng ta sẽ sử dụng một cái lọ Renovator của Sapphire, chúng ta sẽ dưỡng lên da. Đó. Thì nó sẽ rất là phù hợp cho những đôi giày như thế này. Đấy. Chúng ta sau khi mà chúng ta dưỡng những cái loại dưỡng này lên thì chúng ta có thể sử dụng bàn chải chúng ta đánh qua. Vậy còn về màu sắc của đôi giày này thì sao? Đương nhiên chúng ta vẫn phải dùng xi để bù màu, bởi vì khi chúng ta đi thì những cái phần màu trên da này sẽ bắt đầu bạc đi. Đấy. Phần mũi này chúng ta sẽ có lộ ra những vết xước. Thì ở trong những cái dòng sản phẩm rất là cao cấp của Sapphire, các bạn sẽ dễ dàng tìm được những cái lọ như thế này. Đây là những cái lọ kem màu. Ví dụ như đây là màu navy blue, rất là phổ biến, hoặc là một lọ xi màu đen. Còn đây là một đôi giày màu hơi gray một chút, thì chúng ta chắc là sẽ phải pha một chút màu đen, sau đó một chút màu geese. Chúng ta sẽ phải pha với nhau, chúng ta sẽ phải mix nó thì chúng ta mới có thể là bảo dưỡng đôi giày này. Vậy còn vệ sinh hàng ngày chắc chắn rồi. Leather Lotion của Ren là một cái sản phẩm rất hữu dụng để các bạn có thể vệ sinh và dưỡng nó hàng ngày. Chúng ta sẽ đổ một chút dung dịch của Leather Lotion này ra bông, sau đó chúng ta lau thật nhẹ trên bề mặt da giày để khô từ 1 đến 2 phút là chúng ta đã có thể sử dụng bàn chải đánh lên trên bề mặt da. Như vậy là chúng ta đã có thể đi. Và nếu các bạn thấy video này hay thì có thể cho một like, và để biết thêm những cái video hay ho hơn và những cái thông tin về giày cũng như là về cách chăm sóc những đôi giày đặc biệt thì có thể subscribe kênh của mình để biết thêm, để có thể xem được nhiều video hay ho hơn nhé.